nha. Vừa bầu trời với chúng ta đây. Các bạn nhớ subscribe và like cho mình nha, ủng hộ video mình nha các bạn. Hôm nay là cũng gần tới ngày cuối của đứa em trai mình chuẩn bị đi về bên Massachusetts rồi các bạn. Thì hôm nay em trai mình đi ra ăn phở hai vợ chồng, rồi một chút nữa mình sẽ đi tới Audi hay đi tới đâu mình sẽ quay cho các bạn xem các bạn. Đứa em trai mình coi nhà rồi nhưng mà bây giờ nhà nó hot quá các bạn. Trời ơi, nó trả giá trên 15-20 ngàn không à. Thí dụ mình nó nói 270 là có người trả 285 luôn. Đó, các bạn nên nhớ nha, nhà hot là thí dụ như gặp là phải mua liền. Có nhiều khi qua nói là nhiều khi mình người Việt Nam mình hay trả giá đó, mình tiền mình hơi yếu này nọ đó, mình hay nó trả nhưng mà Mỹ là nó chơi nó trả hơn cao, làm nó mua thôi. Các bạn có kinh nghiệm thì đó, nếu mà mình cầm tiền nhiều là mình không khen các bạn. Bây giờ mình sẽ tới hỏi ông Tám chúng ta các bạn. Rồi mình quay chút đường xá cho các bạn xem nè. Mình thích đường xá nước Mỹ lắm nè. Cúc ôi mém chút nữa là mình nó quẹo nhanh quá. Ở đây nhiều khi mình đi gấp rất là cần phải cẩn thận các bạn. Nói chung là mình đi nhanh để sợ là già ở chợ tại buổi sáng đói bụng các bạn. Ta có bay đi lên phải ông Tám các bạn. Đâu, ông Tám nào? Ủa lấy xe đâu? Ủa dưới này nó đóng cửa hả? Ok các bạn, thì bây giờ mình đã tới khỏi ông Tám rồi, nhưng mà nay là thứ ba thì ông Tám đã đóng cửa. Bây giờ mình sẽ chuyển restaurant khác rồi lên YouTube. Lên YouTube là chỗ đường trên cạn các bạn. Giá cũng bình dân hơn các bạn, bán ăn ngon. Nói chung là mình ăn với ăn nhiều chỗ và ăn chỗ vẫn trắng. Mình đi xuyên Ba cũng vậy, mình chở vợ con mình đi cũng vậy. Mình ăn chỗ này hoài mình phải đi chỗ khác, có nhiều cái món lạ. Ok các bạn ha, chút nữa mình sẽ đi Audi thôi, chở em trai mình lên Audi đây. Đây giờ mình tới ở Bluetooth rồi, đây phía ngoài các bạn. Má không đi hả? Hay không? Đây tới thử Bluetooth đây các bạn. Cũng vậy luôn. Lết ba con xe Ca là ăn phở hả con? Cái này phở hả con? Phở này con hấp dẫn đi. Với bà xã với em trường nhà luôn. Nhớ like subscribe nha các bạn. Mình có tinh thần đi out and out. Ok.
Cường thì em ăn măng trong sự giả luôn. ở Cường em bảo ăn rồi. Nó gọi chi nó Nên là em nhớ mình phải nó bắt má mà nó ngồi sớm. ăn thường ăn bún bò Huế, trời ơi, chơi tô lớn luôn quá Nó là ớt mà. giờ đói bụng rồi. Chứ con ớt mà. Ớt là không chi. Hai ốc thì Dừng lại Quên. rồi nếu mà về nó sẽ mấy giờ hay mấy giờ rồi có cái hay là ok, giờ quý ăn sáng rồi là xong rồi, giờ đi coi nhà nha các bạn. Đi Ok. cái sắp ra. Ngồi chân chưa? Rồi đi lên rồi. gì chứ Ok, bye con. Trời lúc nhà cô Diễm có mấy căn là Diễm nó mới điện. Nhà cô Diễm có mấy căn kêu qua coi. Rồi đi coi Coi luôn. là đại hay giá không? Cái này lấy đứa này. Rồi ok, bây giờ ăn sáng nó xong các bạn, bây giờ mình đi. Ok các bạn, bây giờ mình đi theo em mình coi nhà em mình mua sao. Ok các bạn. Ok các bạn, bây giờ mình đã đi tới trước nhà em chào mấy em mình, tại vì em mình có mua những món đồ ăn cho bà già đó, các bạn thấy không, mùa hè ta cắt cỏ đó bạn. Đó, xe bus nè, đó, các bạn thấy không, đây có người Mỹ dắt chó đi dạo đó bạn, 12 giờ mấy đó bạn, đó thì cái cây này đẹp lắm. Cây kia bật xuống rồi. Quay phim rất đẹp. Ok các bạn, giờ mình tới gần nhà em dâu mình nè các bạn. Đây là phía ngoài các bạn. Nhà này có mưa đá à. Đừng nha các bạn, phải kêu em đừng cái giá nha. Chèo tím đẹp. Mẹ nào bây giờ tím đẹp. Tím đẹp. Rồi căn nhà này là 1025 các bạn, bay ra luôn. Ok các bạn, phía sau cũng vừa ý luôn, vừa rút lắm, rất sạch sẽ nha các bạn. Cái đét này 11 cái nó nằm vào hơi hơi đó, cái đét này muốn sơn là lắm, kia cũng ok. Nếu mình sơn cái màu này thôi để nó hợp với cái nhà. Cỏ này là cỏ dại đó mà. Ôi, nhà này cũng hay đó. Ủa sao cái nhà này nó mới đây mà hả? Đây các bạn, nhà này thấy cái sân cũng đã quá rồi các bạn. Bây giờ mình thấy nhà này ok các bạn. Ôi
cái cây bên này đẹp quá nè, cây đó đẹp. Đây các bạn, Có bạn mình mua cái này. bên kia có mấy cây bông hồng đẹp Này nè. này cũng đẹp. Đây, nhỏ em dâu mình tới các bạn, giờ đợi đi ốc tới nữa. Em mình đang suy nghĩ đó, 200 ngàn bột luôn. Ba chạy đâu thấy không? Ok các bạn, cái nhà của đứa em mình đang coi trên kia thì đậu đó nè, mà tới nhà của em Út của mình như này rất gần luôn, cách có 6-7 căn thôi. Đó. Đây nhà Út nằm ở đây mà. Nhà kế bên cũng đang sửa chữa gì đây nè các bạn. Ok các bạn, giờ mình đi tới nên mình Nhà mẫu đó bác. ok các bạn, bây giờ đang đứng ngã tư Audi BMW. Chỉ biết là phải là gì mua mình phải thích, giống như cảm giác mình vô cái nhà mình ở là mình thích muốn là mình tham lắm. Mà giá nào mình cũng mua hết á. Còn mình vô cái chợ mẹ quên cái vụ này lúc là phải vậy á, rồi hàng xóm rồi nhiều cái lắm. Xe tội nghiệp nói nhưng mà mua nhà nó quan trọng lắm. Chị công nhận không? Chị vô mình thích đâu, nó về nhà mình nhận nhà mình thích quá, nhiều mắt cỡ nào cũng về nhà trời ơi quá là bị hố cái nhà mình trời không biết quên coi cái vụ này nó xem là chán. Nó là nản liền. Bên đây là Lexus nè, thấy không? Bên kia là Audi. Ở bên đây là Lexus nè, bên kia là Audi. Nó xịt nó bán tùm lum hết đó, đủ loại xe luôn á. Xe cho Phúc Chi. Có chiếc 7 chỗ đó 37.000 á, đẹp luôn á. Chiếc chi có 5 chỗ à. Màu trắng nó Thấy mấy chiếc đời mới ở đằng trước đâu. Thì Audi quá trời rồi, thấy ông kìa đó 7 chỗ không kìa. Đấy các bạn, giờ mình vô cái Không có hẹn đâu. Audi Civic không, mình bơm nó ra không cần chừng nào mình Giờ chở ông mà chắc vô làm xe tới luôn. Rồi bấm lên 2.000 mấy. Bữa bấm tôi vô 1.000 mấy cho nó không. Đâu chỉ. thì các bạn giờ mình đi ra cái showroom của Audi các bạn, mình quay các bạn xem nha, mấy xe 2021, mấy xe 2021 này. Hợp với Audi luôn. 2008 á, cái này Q8 á. Nè. Thắng này Q8, Q7. Này Q7 nè. 221 nè. Chắc 6 mấy ngàn. 7 mấy á. Này Q7 mà. Này Q3. Có chứ chắc nó không trưng. Đây là cái giá rồi. Này 21 nè. Nè. 21 là giá đâu rồi? Trời ơi, 84. 84 các bạn. 21. Rồi Q7 các bạn. 84.000. Nhưng mà các bạn nên nha, nếu mà mình mua là 84 này cuối 2021 còn có 7 mấy. Màu xanh này đẹp quá ha. Q3 nè.
xe mình chưa khoai. Nhưng mà này nhỏ hơn chiếc khoai. Đó hả? Ừ, nhỏ hơn. Nhỏ hơn chút à. Màu xanh luôn đẹp quá các bạn. Để mình coi cái giá màu xanh đu Fuji 21 là nhiêu. Cái này cơ 40 hả? 40 hả? 40 ngàn 21. Bốn chục rồi. Đây Fuji là 40. Thuế má này họ là 4 mấy á. Chiếc Q7 gấp đôi này luôn á, gấp đôi này. Gấp 84. Nhưng mà cái này á, cuối 21 còn 75. Tại vì nó đầu 21 á. Thấy không? Cái này chưa có full option. Nó chưa có full option. Có ba lô, bạn gọi là ba lô. Bỏ đồ linh tinh của mình đó. Đi chơi này nọ. Hay mình bỏ được nhiều đây, bỏ dưới, bỏ trên mặt góc của nó luôn, Audi luôn. Cái thùng như Audi luôn. Các bạn giờ mình đi qua giống như bữa khai má nó có chiếc đó. Đi qua Lexus coi các bạn. Thôi mình đi vô showroom trước đi. Vô showroom 2021. Vô showroom. Yeah. Vô showroom. Rồi mình vô showroom Lexus nha các bạn. Hôm nay con em mình vô quay chơi chút. Đây. Nhìn đầu nó khô ha. Nhìn nó khô quá. Chiếc này quá đã luôn. Oh, just looking around here. If Andy, I talk to you, okay? This how much this here? This is 2021, right? This 104, but they have a better price. 104. 104.000. They discount, right? Nó nói nó có discount. Nó check. Này nè giống như cái thằng xung vàng nó cỡ nào nó có cái này nó gắn vô thôi. Mũ nhiều. Đụng
Nhìn nó vậy chứ không có. Cái này 104.000 mà. 104 ngàn. Nè. Hả? 104. 104 ngàn. $95. Oh, okay. The 95 and the paper everything. 95 plus tax, then they pay tax, and we have 397. No, I don't have time. I just look around right now. Let me give you this card. Nó nói mày không thử lái thôi. Nó tao không có thời gian. I don't have time. Đi. 20 kệ đi. Chiếc đủ cái tiền không? Này 2 cửa á. Trời ơi, 52 ngàn. 2 cửa. Xe là dạng xe thể thao rồi. 2 cửa 52.000. Bên trong là đã không? Cái đèn 2.000. Ok các bạn, bây giờ video cái đây nha các bạn. Bây giờ ok. Right, thank you. Of course. Yep. Tell me if I can help you. Yeah. Thank you very much. Ok, video nãy mình nói kết thúc, bây giờ mình đi tiếp cái này các bạn. Ok, bye bye.